Hello bạn tôi ơi, vậy là một năm sắp trôi qua rồi ha. Không biết trong năm mới này bạn có những dự định hay thử thách gì mới cho bản thân không? Dự định của mình trong năm mới này ha, mình chắc chắn là sẽ rất là muốn thử sức với những việc mà mình chưa bao giờ làm. Ví dụ như ngồi nói chuyện với bạn như thế này nè, hoặc là thử nấu một món ăn với lại xá xị của Mirinda. Mình nghe nói là ngon lắm nhưng mà mình chưa có dịp, nên hôm nay chúng mình cùng nhau vô bếp làm thử nha. Phải công nhận là xá xị Mirinda giúp cho thịt gà trở nên mềm mà mọng nước dễ sợ luôn. Mình chiên là 2 lần nhưng mà thịt gà sau khi chiên qua lần 2 thì nó vẫn rất là juicy, ăn nó không có bị khô mà nó rất là mềm nữa. Bên cạnh đó mình cũng sử dụng xá xị để làm nước sốt. Thì trong xá xị nó có cái vị chua chua ngọt ngọt nên là mình sẽ không cần phải dùng đường, và cái vị chua đó nó cũng rất là hợp để mà ăn với các loại thịt đồ chiên như thế này. Kiểu như nó có độ vị chua thì nó sẽ hay cắt đi cái vị béo, đỡ bị ngấy. Ngoài ra bởi vì xá xị cũng có một cái độ đặc nhất định á, nên khi mà dùng làm sốt và reduce lại thì sốt mình thấy là có một cái độ óng ánh rất là đẹp mắt, và nó bao phủ lên món ăn nhìn rất là ngon miệng. Nói chung là mình nghĩ trải nghiệm này của mình khá là thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Hy vọng là các bạn sẽ thử công thức. Nếu có câu hỏi gì thì cứ đặt ở dưới phần comment cho Frank nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye.